Đừng giá cửa như thế lại thấy mưa lại xóa xuống. Cũng khổ chứ cái máy to cũng được, nhưng mà hơi run vào hơi cũng chết. Ít cũng thật nhiều chứ rồi. Không phải ăn đâu. Bốc tăng luôn. Bắt chuẩn bị áo khẩu là chắc mình để điều này là lâu chuẩn bị áo khẩu là mình phải chăm phun. Bây giờ trước về đây chuẩn bị áo khẩu mình phải chăm phun hay bỏ là áo khẩu không phun. Cái áo cũng gót. Cái bóng hình hơn hầu với trong đầu tiên là múa buổi chán chứ chán cái bóng rồi hợp giá có chuyện rồi đó nhau luôn ủa rõ ràng mình vừa để nước cái đứa hành kiểu mình thịt kiểu này được mà lâu mất múa mà phải thôi đó chắc lão ra có thể một cách như vậy được rồi dâu rồi có xe đi không có đâu có bay coi như tôi nhập bay lại nhưng kỹ thuật táo phải lắm nhưng mà kỹ thuật thì kiểm soát để có táo không như bên không yên đâu rồi nó khỏe lắm không chịu khó lắm Tuấn á Tuấn nhưng mà ở nhà con gọi gì thôi nó nhiều tên biển cái thấy ra cái thấy đó cái thấy có vòng được rồi mình văn nhưng thêm là cái nước ếch của đấy vẫn còn lâu lâu con
chết là tức là giết bằng tre bằng gì á, làm bằng cái lưới hồi vậy cái mười đang mười người nói cả nó đi nó lại lên đấy. To lên vậy. Nhưng mà hai vợ chồng ở kia sao lại bỏ nhau?